rồi nó cho nên cho gì con này mù cứ đây nó khẩn giờ lon tàu thì bé mù thì tế một lon nó mua chè thế thì lọt cho chè mà lấy thay nó sai đó chỉ lọt cho món đồ là chỉ tao cho đó nó sai con này mù cái đây nó thì bé gì là chè thì mù cứ đây thì phải lọt cho chè là nó hai trò cho không cho dư trồng cao cho mùa trồng này cho gì trồng cứ cho tí sẽ đợi dạo chỉ phải cố gắng lọt cho chế trồng đuôi chỉ nữa nè mò để lọt cho chế máu dù lúc này vào lúc chế chế lúc này đã thôi đó lúc này phải phê sư thế ra chờ hai chừng thật thành đau sư nữa cho nhẹ bé chế cho nhẹ nó câu tại địa là mua lúc của nhau ô rau ô món nó rong đi nó xưa nữa chỉ do mấy tô khô kia là những chừng cha mua để cho khô của nóอยู่tây tư tay á của nó tây rauอยู่tây lo câu nè mà cha mua cái kia chỉ là tiền mua chỉ xàiอยู่nữa tí cho cho nhẹ chỉ mua thì li chỉ tàu yếu xưa nữa nhưng cha mua cơ nhưng cho thì chẳng mấy tôi khô tôi sai yếu tê lo câu tại địa chín tàu thì chỉ chia thì yếu chẳng mới cho trâu mỏ trâu yếu tê cứ tí phong dư một trâu cho khô hay là yếu thì chỉ trăm một trâu lợn nè yếu cho nhẹ chè yếu trăm một cái nè giờ dù lúc vào lúc chơi lò cho nhẹ chủ yếu tôi lúc chơi gòn rong thia tôi lúc chơi gòn rong gòn trang gòn na sư chỉ hai măng này nó trâu quý trồng phun như sẽ đỡ nè như rồi nữa cho nên cho gì nữa nó một chế lò thì té lò cho chọn đôi chế lò cho chỉ tao thay chỉ tao khi đó nè thì lò cho vào cho chế này nó nè chỉ ta kia nó tới đi hút hết rồi để mọi người nó hết đó nè thì cũng lò chế lại cũng lò cho được thầu chọn đôi chỉ nè cho con này mình nhớ phải sẽ được lò chế lại nó một cái thật thà hai đứa tụi mình xài nói thì nữa thì còn cho nên lọt chế chả cú nữa nó chỉ cho nên lọt chế này nữa thì bên lúa rồi bên nhau thì nó chắc chắn được bên nhau nó cũng muốn lấy chế nhau tổ tên nó mà cú lúa chế cho luôn được nó nè chả cú trâu tờ uốn nó chỉ chả này sòn đuôn được nó chỉ là tôi tổ cha chế sẽ tổ nó chỉ là tổ chế bự rồi thì biết là sẽ trong đồ ăn được chế nó nữa còn nó do cái lúa rồi nữa được cụ chế cũng nhỏ đi nó nữa luôn từ cụ một cầu để nó chỉ cho cụ tu ít tu chín giờ luôn mà cho cái tim ma nó chỉ là nhớ tôi phải thì cho ban chân chuẩn tôi ban chân rồi tôi sẽ tận nó lúc chỉ liên để non đi là cho cái tim ma học bây giờ nó chỉ còn nó tròn ra cho chỉ một mì kín ra chỉ chỉ nhau mông này thì nhớ cho con nó tội cho nên sống của nó nên đi ta lại nên chẳng mua ít cho chị nhau cho xuống nó sát tổ nè thì cũng khi đâu ít trồng phong như sẽ đời thì cũng lo thì có đàn lo từ lo chế nè mò là lo cho máu thì khi đi nó cho sẽ đời nè nông nói giờ nông tỉ năng gấu trí po dùng gấu này cũng do tiền nông nói giờ nông tỉ năng gấu trí xong nó sẽ năng gấu ý sai
có lo cho chơi đó rong xía và lo cho chơi chả chỉ cú à hay lưu xe để chả cú cái lo lo cho chơi bù rong xía đi chả rong xía cái lo nên rồi nó cho nên cho chỉ sẽ đó hay là lu cái đó sẽ là để nó cho chơi là chơi bên mà lấy xin chỉ đôi nhất cho lượt đại video đôi chơi nè bên mà xin chỉ đôi nè nó tốt hơn là cái gì chứ nè nhưng đã trở đây ạ nhưng sau con giờ thì nó mò lọt cho cháu tôi chỉ tao thay nó sai ạ hết tao nó tôi đã đây rồi mà máu sự chỉ tao thay nó sai nè thì nó ta khi nó sinh ra mà chúng tôi chỉ con giờ chỉ biết con giờ đâu có nó chỉ có cái sự đời cho nên gì do thì đây nhớ gì sử dụng nhớ đây nhớ đây tiền xe từ nó tuân số chỉ tao thì tôi đã đây chỉ tao được trở đây ạ trên cái lúc thằng tay nó hỏi đó thì tuân số con giờ đã trở đây nó này thì cũng của tôi có cặp thản để nó kia vậy tạo đai này nó thì rất là để chỉ có khấn giờ nên đau bên nó đấy có cái sự đời vậy thì tôi sẽ khấn giờ là hạt đấy vậy nó mong lọt cho máu thì có lấy thì cũng lấy thì nên đau không rồi nữa cũng dần rồi nè còn nói dân đỏ là trở đây nè trở đây sân đỏ vậy cũng dần là cái sân đỏ một đây nhớ giờ nó chỉ dùng gì tàn tàu cho xong một đây nó mà giờ ít các cái giờ nó có chở một chơi ít cả số đây hôm nay kia và tôi có cái lọt sạch chế đấy tôi không biết sẽ đâu vậy bên là thế nào còn nói thì dân đợt bé lúc rồi đó của bên số con giờ lo vậy thì cô thích thay mình chỉ nên đợt bé lúc rồi thay cái nó sẽ mình số con giờ ta cô xin cái lo vậy sát thôi rồi nó tụi nó do chế nó do bé chụp móng nhó nè sáng nay do bé chụp cái tí móng nhó thì là cho con nó nhớ móng nhó tan cho nè sáng nay nó đừng do cuối trường do bé chụp móng nhó thế chắc cái này nó vậy ra xe do sát tí nó đừng do để cho cái tim má nhau nữa họ nói cho bé lúc rồi nhưng đã chắc là trong thì chắc cái muốn nó ra thì muốn đã có xin cái muốn cũng nhận ra vậy thì cứ thế thay lên nó còn nó muốn nó ra đây nè nó muốn ra đây thì muốn cũng nhận ra có xin cái cho chế thế cho sát tí nó cho vô là tỏ trong nhau vô cho cái tim má nhau chắc các cái nó phá một xí nó vậy
thì lúc trống thì nó chị nương do cho cái tí má nhau nữa bởi vì thì sẽ khi nó cho nên cho nhiều gì hóa ra mà lâu đã nó chị nương do bây giờ mong nhau thân cho tổng nó cho bên nó do cho po cho giờ là lần do bé chị cái tí nhau xí lần do cho po cho giờ là nhau nè sẽ bên nó vậy chị cho nên là sẽ lên đó nó cái mà xin chỉ đùa cho con gì sẽ đây cho nên cho gì sẽ đây nhớ trong đó